Điệp xin kính chào tất cả các cô chú và các anh chị. Video clip này Điệp xin chia sẻ với mọi người các nguyên nhân không được cấp visa Mỹ để mọi người cùng tham khảo. Xin mời mọi người cùng theo dõi chi tiết video clip nha. Để định cư Mỹ thì yêu cầu bắt buộc là cần phải xin visa định cư. Nhưng trong thực tế hiện nay thì có rất nhiều những trường hợp bị đánh trượt không xin được visa. Một trong những nguyên nhân đầu tiên đó là không thể chứng minh được tài chính. Đây là một trong những nguyên nhân hàng đầu mà chúng ta không thể xin được visa định cư Mỹ. Bởi vì nếu như không chứng minh được tài chính thì lúc sang Mỹ, chúng ta sẽ trở thành gánh nặng của người Mỹ. Tùy theo hình thức visa định cư của từng người mà hình thức chứng minh tài chính sẽ khác nhau. Thông thường bảo lãnh thân nhân thường chứng minh qua mức bảo trợ tài chính. Nguyên nhân thứ hai đó là vi phạm luật di trú. Những trường hợp này cũng rất dễ xảy ra. Sau đây là một số trường hợp vi phạm luật di trú tại Mỹ, như bị cục di trú tại Mỹ trục xuất về nước khi chưa đủ 1 năm mà lại nhận được giấy phép liên quan đến đơn cục, lại một lần nữa đăng ký nhập cảnh. Thứ hai là thuộc diện trao đổi học tập tham quan sau khi đã rời khỏi Mỹ, thời gian cư trú tại Việt Nam chưa đủ 2 năm trở lên. Thứ ba là hộ chiếu không hợp lệ, hồ sơ không đúng sự thật. Thứ ba là liên quan đến mặt hình sự. Theo tìm hiểu chung, luật di trú Mỹ yêu cầu tất cả mọi trường hợp là tội phạm hình sự thì đều không được phép nhận visa để nhập cảnh vào Mỹ trong mọi trường hợp. Tuy nhiên, thực tế thì không phải tất cả mọi tội phạm hình sự đều không được cấp visa. Có một số trường hợp như vợ chồng, con cái hoặc bố mẹ là người công dân Mỹ hoặc là thường trú nhân tại Mỹ thì vẫn có cơ hội và không bị chịu hạn chế với luật này. Thứ tư là liên quan đến thủ tục đăng ký. Một trong những nguyên nhân phổ biến nhất bị từ chối visa là không thể cung cấp hồ sơ chứng minh theo đúng yêu cầu. Cụ thể, các giấy tờ cung cấp không chính xác, không đầy đủ hoặc có thể là tài liệu không hợp pháp theo quy định của pháp luật. Để khắc phục vấn đề này, chúng ta cần tuân thủ mọi quy định, giấy tờ hồ sơ theo yêu cầu của pháp luật Mỹ. Trường hợp thiếu các loại giấy tờ liên quan thì cần phải bổ sung và hoàn tất theo đúng yêu cầu. Thứ năm là liên quan đến mặt đạo đức. Thực tế có rất nhiều lý do làm cho chúng ta bị từ chối visa định cư Mỹ. Và trong số đó có thể là những vấn đề liên quan đến mặt đạo đức. Chúng ta có thể thấy rằng hành vi đạo đức luôn đòi hỏi trong mọi vấn đề của cuộc sống. Và hành vi đạo đức nếu như không đúng đắn thì đây cũng có thể là một nguyên nhân dẫn đến việc bị từ chối visa. Nguyên nhân thứ 6 đó là liên quan đến vấn đề sức khỏe. Sức khỏe cũng là một trong những lý do bị từ chối cấp visa định cư Mỹ. Các đối tượng thường bị từ chối cấp visa cụ thể như người bị thần kinh, người mắc bệnh nghiêm trọng không thể tự lo liệu cho cuộc sống của bản thân, người mắc bệnh truyền nhiễm, người nhiễm AIDS, hoặc người mắc các bệnh về phổi, các bệnh dễ phát sinh truyền nhiễm. Trên đây là 6 cái nguyên nhân chính khiến người xin visa định cư Mỹ thường bị từ chối. Bên cạnh những nguyên nhân này thì vẫn còn khá nhiều nguyên nhân khác làm bị từ chối cấp visa. Thì hy vọng qua video clip này để có thể chia sẻ đến mọi người 6 cái nguyên nhân chính để chúng ta có thể chuẩn bị hồ sơ bảo lãnh một cách chu đáo nhất. Thì cảm ơn tất cả mọi người đã xem qua video clip này. Mọi người nhớ bấm like, subscribe, đăng ký để ủng hộ kênh của Điệp nha. Và cũng như là để được YouTube báo những video clip mới mà Điệp đăng lên. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Mọi người nhớ bấm like và subscribe nha. Xin chào ạ.